Mình bán ở đây là được bao nhiêu năm rồi chị? 20 mấy năm rồi. 20 mấy năm rồi. Một năm mua một căn nhà. Trời ơi, ghê vậy. Trời ơi, nói nè coi chừng á. Có gì cô? Thiệt luôn hả? Nhiều năm mua một căn nhà. Xin chào cả nhà, Gia Phú rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với Dream Food Travel. Thì bây giờ là 11 giờ trưa. Ngày hôm nay thì Phú đang ở địa chỉ là hẻm số 7, đường Trịnh Đình Trọng, phường Phú Trung, quận Tân Phú. Hôm nay chúng ta sẽ ăn những cái món này nè. Đó, bún bò, bún riêu, canh bún, bánh bột. Thì quán ở đây sẽ bán từ 11 giờ trưa đến khoảng 6 giờ tối. Sáng giờ nhìn ăn sáng để ăn bún riêu với lại bánh bột. Bánh bột ở đây có trứng bách thảo nữa. Dạ, kênh anh bấm Gia Phú là ra kênh em. Quay tôi đi. Dạ, quay luôn nè. Cho anh lên clip luôn. Anh mới mua về. Trương Vũ. Đây bây giờ mình xem không gian một tí xíu. Thì không dễ, đây là trong hẻm cho nên mình sẽ ngồi ở đây. Hẻm hơi nhỏ, xem để dọc ở trong đường. Rồi bây giờ để tìm hiểu món nha. Cả nhà đừng quên like, share cũng như là ấn vào nút đăng ký. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Trước khi quay, bạn Mèo ơi chào. Ok. Thì nói chung là không gian quán cũng hơi có giới hạn á cả nhà, cho nên tụi mình chia ra tụi quay cho dễ. Đây là mấy chị với cô bán mà. Đó. Chị nè. Chả hành lá chị để sẵn nè. Còn cái món ngày hôm nay là mình muốn giới thiệu cái nhà là món bánh bột trứng bách thảo nè. Đó. Bò 90 với 65 ngàn là 150. Nước lèo ở phía trong. 155 gói em 45. Một lát mình sẽ xâm nhập vào đó sao. Mình xem vòng ngoài nha. Đây. Giò heo, nước mắm. Đó, bánh bột có trứng bách thảo. Chị đang bán một hộp này mang về là bao nhiêu vậy chị? 20 là có trứng nữa, cái trứng đúng không chị? Thì em gái bún bò về rồi. Đó. Em thấy cái đó là thịt ruốc, thịt tôm khô, củ hành, tỏi, mắm nói đi, nói tiền đi. Tốt, không. Đây, qua bên đây có rau muống giá, rau muống bào bắp chuối tươi xanh. Chị để nước đá làm lạnh nè để giữ cái độ tươi thế nè. Bún riêu, sợi canh bún với lại sợi bún bò. Đây mình đi vô cho cả nhà xem là nước lèo của chị nha. Đó, chị có một cái bếp than trụng rau bún nè. Ồ, đó là bún bò đúng không cô? Đúng rồi. Bún bò đúng rồi.
trong là 30.000. tô 30.000. Trời ơi, em thấy có bò viên, chả. Ồ. Trong nồi nước lèo thấy có thơm nữa nè, chị vớt lên cho em xem với. Tô đó 30. Đó, bún bò ở đây có thơm, quá trời thơm luôn, xả nè. 30. Thịt là chị bỏ trong đó luôn. Đúng rồi, chị bỏ vô đây con tại chỗ chặt quá. Dạ. Mà thường là ở trong đó thịt là bắp không hả hay sao chị? Gân bắp lộn xộn vậy đó. Gân bắp lộn xộn luôn. Rồi kế bên là nồi bún riêu nè. Nạm. Bún riêu cũng có bò viên luôn. Đúng rồi. Bún Riêu cua kìa, trời ơi, riêu cua. Chả viên là 25.000. 25. Bún bò canh bún là 30 hả chị? Canh bún cũng 25, bún bò với 30. Dạ. Mà có giò thì 40 ngàn. Dạ, có giò là 40. Bún riêu cũng 25.000 thôi đó nha. Mà bún riêu nhìn quá sát trời luôn. Ủa, mình mới nói gì quá sát trời. Mới có sức phải không? Ồ, cục chả nhìn ngon quá cả nhà ơi. Đây. Dạ. Rồi, chả thì sắc bự gầy ghê nè. Nãy giờ quên giới thiệu đây chị Mai đúng không ạ? Chị là chú Chi, em của chị Mai. Chị Chi, em chị Mai. Mình bán ở đây là được bao nhiêu năm rồi chị? 20 mấy năm rồi. 20 mấy năm rồi. Một năm mua một căn nhà. Trời ơi, ghê vậy? Trời ơi, nói nè coi chừng á. Có gì cô? Thiệt luôn hả? Vô năm mua một căn nhà. Chị này rất là vui tính luôn á, cả nhà nãy giờ. Phụ quá, tự Đừng nghe nha, cái đó nói giỡn thôi đó nha. Trời ơi, bán gì mà mua một căn nhà này chết luôn á. Tăng 20 mấy năm là trước giờ đều bán 3-4 món về luôn hả chị? lúc trước là bán bánh bột với bún riêu trước. Dạ. Bún bò bán sau nhưng mà cũng bán lâu lắm rồi. Dạ. Món này bán trước. Cái món này bánh bột trứng bách thảo chắc là cả nhà cũng sẽ mới nhìn thấy lần đầu tiên. Ủa mà từ đâu chị lại nghĩ ra thêm? Hồi xưa chị bán vậy thôi. Dạ. Cái sau này á bỏ này thêm. Dạ. Bỏ thêm cái thấy người ta ăn á, người ta cũng ăn nhiều. Để giờ bán luôn. Dạ. Là bán luôn. Ai thích ăn trứng bách thảo thì lấy nha. Còn nếu dụ mà không lấy trứng bách thảo thì mình sẽ tính giá thế nào chị? 15 đô. Nhiều chút. Dạ. Có bánh thì có trứng thì ít bánh chút. Dạ. Thôi. Có trứng thì 20. Có trứng thì là 15 là vậy nè. 15 là vậy. Đây. Hồi nãy em nghe chị kia là là bán mang về 20 hay sao chị? 20 là cái hộp 2.000. 15.000 đó. Dạ. Đó em quay cái dĩa 15 có trứng đi. Đây là 15 có trứng. Và 15 không trứng nè. Chắc tại nãy người ta mua 20. Cái hộp có trứng. Cái tiền cái hộp là 2.000. Tiền hộp 2.000. Thêm miếng trứng với bánh. Dạ. Đó 15.000 không trứng. Đó 15.000 không trứng. Trời ơi, nhìn ngon ha cả nhà. Đó. Rồi nè dĩa bột. Hàng lên cả nhà ơi. Đó nguyên khay luôn. Bún bò áo đen. Cái này chắc cả nhà mình cùng làm, chia ra làm mỗi người một món phải không chị? Cái chị đó làm hết. Trời ơi. Chị chỉ rau tỏi rồi thôi. Dạ. Chị Mai trong nhà làm. Trời ơi. Ủa em này nó mua gì vậy? Đó. Có nguyên mâm rồi. Đó, chị đổ trứng lên thêm. Đấy. Lại chúng ta ăn mình sẽ chia sẻ về cái công dụng của trứng bách thảo nha. Rồi, nhờ chị Chi làm cho em một dĩa. Nói chung là giá ăn tại quán là 15.000 là giá thấp nhất đúng không chị? Đúng rồi. Đó là có nửa trứng bách thảo. Bánh rỉ ai ăn 10, ai ăn tô bún ăn thêm 10.000 cũng bán nhưng mà bánh thôi. Bánh thôi, không có trứng. Ăn 10.000 vẫn được nha cả nhà ơi. Đó, chị bán sao là chị múc cho em quay vậy á. Dạ. Không thêm. Rồi chị múc chan nước vô luôn nha. Chan luôn ha. Dạ. Đó, cái này là tương với giấm hả chị hay là tương không? Tương giấm đường. Tương giấm đường. Không có giống người. Rồi xong. Bún bò giò. Rồi. Đây, dạ, bún bò. Muốn gọi thêm bún bò với một tô bún riêu nữa nha cả nhà. Bún bò là của bạn Mèo. Đó. Đó.
nạm, gân, bò viên. Một hộp bánh bột nhiều nhân với canh hoa. Rồi xong tô bún bò. Đây bún riêu của mình. Mà cho nó nước béo rồi chị ơi. Bún riêu của em không lấy huyết nha, không giò không huyết. Ăn bánh bột rồi cho nên này không ăn thêm giò đâu cả nhà, no lắm. Cho em bù lại cho em riêu đi đó. Wow. Ở đây chị Chi sử dụng màu điều nhiều nè, cái tô nó màu nó rất là lên hấp dẫn nè. Ok, nói chung là hẻm này cũng khá yên tĩnh cả nhà. Nói chung là mà người tới nãy giờ ăn cũng rất là nhộn nhịp. Thì bây giờ cái là quán là bán từ 11 giờ cho đến khoảng 6 giờ chiều. Ngày chay thì họ cũng không có nghỉ, tùy ngày thì họ vẫn nghỉ, nói chung là không có biết được. Rồi, bây giờ Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà của chú anh chị cùng tất cả các bạn là thưởng thức bún riêu và bánh bột nha. Còn bún bò của ăn mèo mình thử nước lèo thôi. Riêu, bột. Đây, ơi tô bún bò nhìn giống phở quá ha. Có bò viên nè. Đây, xin miếng nước lèo nha bạn. Thanh nhưng mà nó theo vị chua chua, chắc có lẽ là bỏ thơm, những cái thơm này nọ vô á, vị nó thanh đó cả nhà. Nêm nha. Bây giờ Phú ăn cái bánh bột trước. Khai vị với món bánh bột cả nhà ơi, 15.000, quá hấp dẫn đúng không? Đây, cái muỗng tôm thịt cứ sặc sặc. Là tương giấm nha, cái vị giấm nó sẽ ở cái hậu nó dễ bị sặc cái vị giấm chua á. Tương này sẽ không có ngọt, dạ không phải là ngọt tương đường nhiều á, cái tỷ lệ giấm nó nhiều hơn một chút xíu. Bánh nó không có bị bở nhão, nó có một cái độ chắc chắn, không có bị khô. Tóc của mình rớt vô. Bánh bột ngon á. Ai thích chua thì sẽ ăn chua được nha. Một cái muỗng này ăn nè. Đó. Kèm với bánh bột nè. Là phần chính của chúng ta là trứng bách thảo. Rồi thấy cái món này thì nó giống như cái món bánh đúc vậy đó nha. Nhưng mà thay vì ăn nước mắm thì ở đây ăn là tương giấm, tại vì ở đây là cũng dạng nấu theo kiểu Hoa một chút xíu á. Những cô bán là cũng là người Hoa á. Có cô thì là lai Hoa. Đây trứng bách thảo nửa trứng. Okay. Món này thì bắt nguồn từ chính xác là của người Hoa nha. Nếu mà Tết mà ai ở nhà có cái này mà ăn với, hoặc là ăn nhậu gì đó, ăn món này với tôm khô củ kiệu rất là ngon luôn. Thì cái trứng bách thảo này được ủ lên men. Đầu tiên là mình nói về công dụng tốt của nó đi. Thì nó giúp nhiệt miệng nè, giảm nhiệt miệng, nổi mụn nè. Rồi về hệ tiêu hóa là nó tăng cường trí thông minh, rồi giúp cho hệ tiêu hóa. Nhưng mà về mà người phụ nữ, trẻ già, người già và con nít á,
mà có vấn đề về dạ dày thì không nên ăn cái này nha cả nhà, tại vì nó sẽ không tốt cho cái bao tử. Cái vấn đề thứ hai nữa là không nên ăn nhiều, tại vì trong cái này nó ủ cho nên nó có cái lượng chì, cho nên mình một tuần chúng ta ăn khoảng 2 trứng là được, không nên ăn nhiều. Okay. Món này là có tính hàn. Đó, cái lòng đỏ đó là hành sa. Rồi, trắng miệng, xong rồi, mình qua bún riêu. Bún riêu thôi. Tô này là 25.000 nha cả nhà. Phú không có lấy quyết, tại vì mới vừa rồi thì cả nhà mới thấy thì Phú mới ăn cái bún riêu vịt, ăn huyết vịt quá nhiều rồi. Nó thanh, nó lọc cơ thể, bữa nay mình không muốn lọc nữa cho nên mình không ăn huyết. Trên bàn thì sẽ có mắm tôm, me, ớt. Ăn bún bò có tương ớt, tương đen nữa, nhưng mà mình không có để bên đây, lát hồi mình mới lấy. Giờ bỏ rau vô. Ý. Đây. Sẵn tiện đây Phú cũng chia sẻ luôn về cái vụ mà chắc là bữa giờ mọi người cũng có đọc là về cái vụ huyết đó. Thật ra thì mình cũng có đi tìm hiểu và hỏi, thì có một số người làm thì họ cũng có nói là giống như là không phải là ở đâu cũng vậy đâu cả nhà. Ở những cơ sở đàng hoàng thì họ làm ra những cái khâu rất là kỹ. Mà nói chung là nếu mà mọi người sợ thì chúng ta cũng hạn chế cũng được, không sao. Chua thanh. Ở đây cho cà chua, nãy thấy cái nồi cà chua rất là nhiều cho nên vị cà chua. Chua thanh. Cho đậm đà thì phải có cái này thôi. Mình thì thấy có vị chua nó ok rồi đó, không cần bỏ mắm me đâu ha, mà cũng bỏ vô đi một tí. Cho một miếng ớt luôn nha. Đó, đầy đủ. Tiếp này chúng ta ăn được 2 món, coi 3 món. Lâu đổi nhiều món cho mọi người xem. Cũng thấy là bán rất là đông, vừa đúng 11 giờ bon quá cho người ùi vô ăn. Đúng không? Bún riêu mà có bò chiên vui ghê. Như thời kỳ có mọi người nói là ăn bò viên dĩ nhiên phải có vị bò, tại thật sự Phú chia sẻ thì phải chia sẻ là có cái mùi bò, tại vì có những nơi họ bán á, cái bò viên á, mình ăn nhiều khi là bột nó không có cái mùi bò nhiều, chứ không phải là nó quỳ giữa hống đâu. Bò viên giòn, dai thì nó không có dai nhiều. Đây sắc miếng chả đây nha, thấy không? Nhược ở đây thì là mình nghĩ là chắc là cô chị nấu xài màu điều hơi nhiều, cho nên nếu mà ai mà mặc đồ trắng thì ăn cẩn thận nha. Miếng chả này, nhìn cái mặt miếng chả không? Trong mà thấy không? Được không? Bữa giờ biết mọi người có để ý không, thì cái khâu ăn uống cũng hơi khó khăn tí xíu là nó chưa có lành, bị nhiệt miệng mà cứ phải đi ăn, mà nhiều khi gặp mấy cái đồ nóng nữa nên nó chưa có lành kịp.
Thơm, giòn, đã sắc rất là dày, lại thêm miếng rau, miếng bún rồi tới riêu cua này. Nghe chín rồi. Chắc chắn ha, không phải là dạng bị mềm bở à. Cái tỷ lệ giữa cua và tàu hũ nó cũng không có nhiều quá. Ok, xin phép cả nhà nha. Rồi xong rồi cả nhà ơi, ngày hôm nay là đã chia sẻ được cho cả nhà một địa điểm vừa có canh bún, vừa có bún riêu, rồi bánh bột. Với giá là chỉ bánh bột thì 15.000, còn những cái món như là 25.000, riêng bún bò là 30.000 nha. Thì về cái bún riêu, bún bò thì nói chung là ở đây giá bình dân cho nên hương vị nó cũng sẽ không có gọi là nổi trội quá là xuất sắc, nhưng mà ăn để mà thèm ăn thì vẫn ok. Phú thì Phú mục đích ngày hôm nay quay là muốn chia sẻ món bánh bột thôi, tại vì nhiều món muốn quay để chia sẻ thêm cho cả nhà. Món bánh bột ăn rất là rẻ mà ăn rất là ngon miệng. Rồi, xin cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip nãy giờ. Đừng quên một món ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những hấp dẫn kế tiếp nha. Buổi trưa thì ở đây hơi nóng.